Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái công thức bánh hấp với lá dứa với nhân đậu xanh nè. Mềm mềm, dẻo dẻo, dai, béo ngậy, thơm phức cái mùi đậu xanh và lá dứa, ăn kèm nước cốt dừa thì thôi khỏi chê luôn. Dễ làm mà ngon hơn cả bánh su xê. Thì bây giờ mời các bạn cùng xem video luôn ha. Đầu tiên là mình dùng 50g bột nếp là khoảng 5 muỗng canh. Bên đây là 100g bột năng nha, 2/3 chén. Cùng với 150g bột gạo là 1 chén, nửa chén đường, thêm chút xíu muối nữa nè. Và đây là 500ml nước lá dứa, mình xay từ 50g lá dứa già. Rồi trước hết các bạn sẽ cho 150g bột gạo. Đường thì mình cho khoảng 2 muỗng canh thôi. Cũng thêm chút muối nữa nè. Rồi các bạn sẽ cho cái phần nước lá dứa vô luôn nha. Mình pha bột gạo trước, rồi cái chút nữa cái phần bột năng và bột nếp thì mình để lại sau, mình sẽ pha vào sau. 500ml nước lá dứa này là mình thấy cái bánh của mình nó có độ dai mềm, ăn ngon, là vừa ăn luôn á. Trộn cho nó đều thì cho nó hòa tan, rồi để qua bên cho nó nghỉ. Cái phần đậu xanh là mình có 200g đậu xanh khô ngâm mềm, nấu chín. Thêm tí xíu muối. Cùng với khoảng 2 đến 3 muỗng canh đường đi, cho phần nhân của mình nó cũng hơi ngọt ngọt một chút. Nước cốt dừa các bạn có thì mình cho vô khoảng 50ml cho nhân nó ngon, không thích thì bỏ qua. Bắt nhân lên trên bếp mình sẽ sên. Đậu xanh này mình nấu nó hơi khô nên là hòa tan thêm nước cốt dừa. Các bạn sên chút xíu, bắt đầu nó nóng, nó dẻo trở lại nha. Nhưng phải hơi khô khô vậy nè, vô cái bánh của mình nó mới ngon. Vậy là đã xong phần nhân, mình tắt bếp luôn. Quay trở lại cái phần bột lá dứa, mình cho hết vào trong chảo. Mình sẽ đem lấy trùng nha. Các bạn để ở mức lửa thấp thôi, mình khuấy từ từ. Bếp bắt đầu nó nóng lên thì bột nó sẽ hơi đặc lại từ từ á. Cái chảo thì dùng cái chảo chống dính cho nó dễ, nó sẽ không có bị dính bột. Các bạn cứ đảo nhẹ nhẹ vậy nè, nó đặc lại. Bột của mình nó đặc để một chút nữa mình tạo hình nó dễ. Rồi lúc này các bạn thấy không có còn thấy bột ướt nữa ha. Vậy là được rồi đó, mình tắt bếp và nhắc nó xuống luôn. Bột đang nóng thì mình cho tiếp 100g bột năng, 50g bột nếp nè. Bột nếp và bột năng thì mình cho vào để trộn sao, giúp cho phần bột của mình nó đặc dẻo, nó không có bị dính. Còn các bạn mà cho luôn bột năng vào lúc đầu là mình khuấy ở trên bếp rất là khó, nó sẽ dễ bị ốc trâu lắm. Thêm vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Các bạn sẽ dùng tay mình nhồi nha. Làm cái bước này là giúp cho bột của mình nó dẻo mềm ngon và nó không dính tay. Cứ nhồi đều cho khối bột nó dẻo mịn là được rồi. Bây giờ mình sẽ đi vo viên bánh luôn. Các bạn cứ lấy một cục bột, nó sẽ gấp đôi, mình dàn cho nó mỏng ra ha. Sau đó thì cho nhân vô túm lại. Cứ 2 lượng bột 1 lượng nhân, vo tròn. Và trước khi mà mình vo viên bột thì các bạn nhớ thoa dầu vào trong tay cho nó đừng có bị dính nha. Bánh này thì mình làm giống như kiểu bánh su xê vậy đó, nhưng mà mình hòa quyện với 3 loại bột. Bánh sẽ không bị dai quá mà cũng không có bị mềm quá nữa, sẽ có độ dai mềm mềm. Hòa quyện với nhân đậu xanh bùi bùi nữa, ăn cái phần bột của mình nó mềm dẻo ngon lắm, để qua ngày nó cũng không có bị cứng. So với bánh su xê thì các bạn chỉ làm hoàn toàn từ bột năng thôi, nên là nó sẽ hơi dai nhiều một chút. Làm xong rồi thì quét sơn lớp dầu vào trong khuôn, các bạn cứ cho hết vào khuôn rồi cái mình hấp nha. Mỗi một cái bánh là mình làm nửa khuôn này thôi. Sẽ hấp bánh này 20 phút với lửa trung bình. Quay qua bên đây thì mình dùng 1 muỗng canh bột gạo để làm nước cốt dừa. Các bạn sẽ cho ở đây là 300ml nước cốt dừa, nhưng mà mình cho vô từ từ thôi, để khuấy cái phần bột này cho nó hòa tan trước một cái, phần còn lại thì mình cho vô sau. Khi mà bột nó hòa tan xong rồi thì hãy cho hết cái lượng nước cốt dừa còn lại vô. Rồi dằn thêm tí xíu muối nữa cho nước cốt nó đậm đà. Kết hợp với 3 muỗng canh đường nữa đi, cho nước cốt của mình nó ngon ha. Bột gạo hoặc là bột năng gì cũng được. Thì các bạn có bột tinh, bột gạo, bột năng hoặc là bột bắp gì nó cũng tạo độ sệt hết á.
Rồi bây giờ bắt lên trên bếp, các bạn khuấy nước cốt dừa với lửa nhỏ thôi, từ bột nó mới chín hẳn. Đối với bột năng á, thì các bạn sẽ cho ít hơn bột gạo nha, tại vì bột năng cái độ sệt nó nhiều hơn bột gạo á. Bắt đầu nó sệt lại thì mình thấy nước cốt của mình nó ngon lắm rồi. Nước cốt càng béo á, thì mình nhìn nó càng đậm và đẹp hơn. Bánh sau khi hấp 20 phút thì mình tắt bếp. Bây giờ bánh nó chín đó, nó thơm phức cái mùi lá dứa luôn. Mình dùng lá dứa già nên là cái bánh của mình màu sắc cũng hấp dẫn nữa ha. Còn các bạn dùng lá dứa mà nó non quá thì cái màu nó sẽ hơi bị nhạt. Nhưng mà nếu đừng có dùng lá dứa nhiều quá nó sẽ dễ bị đắng bánh lắm. Bánh làm xong thì chờ cho nó nguội ăn nó mới ngon. Bây giờ quay qua bên đây, mình đi đổ cái phần nước cốt dừa vào trong chén để thưởng thức nè. Nước cốt sánh sệt vừa ăn luôn. Bánh mình đã cắt ra sẵn rồi. Bột và nhân nó đều nhau. Ở trong cái bánh này thì nó có cái vị ngọt lợ lợ thôi. Phải ăn với nước cốt dừa nó mới ngon. Còn nếu mà các bạn không thích béo là mình ăn không vậy vẫn ngon luôn nha. Nhân nó đã ngọt, bột thì nó lợ lợ là nó kết hợp cũng vừa rồi. Không có thích ăn ngọt nhiều thì ăn không. Còn thích ăn ngọt nhiều, béo nhiều thì khi mà lấy bánh ra chan thêm nước cốt dừa cho nó ướt đẫm lên. Thêm một ít mè rang lên nữa. Nó tăng thêm cái hương vị ngon cho bánh. Giòn giòn thơm thơm, béo ngậy nước cốt dừa. Bột dẻo mềm, đậu xanh nó thì bùi bùi nè. Bánh này không thể thiếu là nước cốt dừa. Nếu mà không có nước cốt dừa là nó sẽ bị mất một cái vị ngon đặc trưng cho bánh. Bánh quê dân gian thường được kết hợp với nước cốt dừa, bột gạo, bột năng và có thêm cái màu lá dứa tự nhiên, càng thêm hấp dẫn và bắt mắt. Và mình ăn lá dứa nó cũng mát mẻ cho cơ thể nữa đó. Cái hương thơm của lá dứa thì nó quyến rũ khỏi chê luôn. Ngoài lá dứa, các bạn cũng có thể kết hợp với lá cẩm nấu sôi để hòa tan làm bánh cũng ngon luôn. Ăn ngon lắm các bạn, bột dai mềm vừa phải, có cái độ dẻo dẻo từ bột nếp nữa. Mình làm cái kiểu bột này là mình thấy ăn vừa, không bị quá cứng mà cũng không bị quá mềm nữa. Các bạn thích thì cứ vào bếp để thử ha, làm cho cả nhà thưởng thức. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Nếu chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 để nhận các video mỗi ngày. Xem kênh hoàn toàn miễn phí. Mời các bạn bấm vào ảnh kênh của mình chuyển đến cửa hàng để xem nhiều cái sản phẩm mình bán ở trong kênh ha. Hoặc là bấm vào góc trái video xem sản phẩm, lựa chọn giá cả phù hợp thì mua ủng hộ kênh mình. Bây giờ thì xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.